công chúa nha, còn công chúa gì thì mình không biết. Vẽ một trái tim nè. Vẽ hình giống như cái quạt, nhớ tô màu giống mình luôn nha. Phải để lại vài đường đường tô hết nha. Giờ thì vẽ cổ và tay nè. Vẽ mặt, tóc và tai nha. Công chúa mới đi uốn tóc. Công chúa thì không thể thiếu vương miệng nè. Giờ thì vẽ mắt mũi miệng nha, vẽ thêm bông tai luôn. Tô màu tóc và vương miệng. Vẽ thêm cái vòng cổ ngọc chai nước suối là xong nha.